Lại nữa, Phật tử, ví như mây lớn, mưa xuống nước một vị, tùy theo sự mưa xuống có vô lượng sự khác nhau, như lai xuất hiện cũng lạ như thế. Mưa nước Pháp đại bi một vị, tùy nghi nói Pháp, có vô lượng sự khác nhau. Phật tử, đó là tướng thứ sáu xuất hiện của như lai ứng tránh đẳng giác, Đại Bồ Tát nên biết như vậy. Lại nữa, Phật tử, ví như lúc ban đầu ba ngàn đại thiên thế giới, thành tựu thì trước hết tạo thành các cung điện cõi trời sắc giới, lần lượt tạo thành các cung điện cõi trời dục giới, sau đó tạo thành người và các chỗ ở của các chúng sinh khác. Phật tử Như Lai xuất hiện cũng lại như thế, trước hết khỏi các hạnh trí huệ của Bồ Tát, lần lượt khỏi các hạnh trí huệ của duyên giác lần lượt khỏi các hạnh trí huệ căn lành của thanh văn, lần lượt khỏi các hạnh trí huệ căn lành hữu vi của các chúng sinh khác. Phật tử ví như vầng mây lớn mưa xuống nước một vị, tùy theo căn lành của các chúng sinh khác nhau nên khỏi đủ thứ cung điện khác nhau như lai mưa nước pháp đại bi một vị tùy theo khí của chúng sinh mà có sự khác nhau phật tử đó là tướng thứ bảy xuất hiện của như lai ứng tránh đẳng giáp đại bồ tát nên biết như vậy lại nữa phật tử ví như khi thế giới ban đầu sắp thành thì có nước lớn sinh để khắp ba ngàn đại thiên thế giới sinh ra hoa sen lớn, tên là Như Lai xuất hiện công đức bảo trang nghiêm, phủ khắp trên nước, ánh sáng chiếu mười phương tất cả thế giới. Khi hai hê thủ la trời tịnh cư, thấy hoa sen đó rồi, liền biết chắc chắn rằng trong kiếp này sẽ có Phật xuất hiện ra đời. Phật tử lúc đó trong đóa hoa sen có phong luân khởi lên tên là thiện tịnh quang minh hay thành tựu các cung điện cõi trời sắc giới có phong luân khởi lên tên là tịnh quang trang nghiêm hay thành tựu các cung điện cõi trời dục giới có phong luân khởi lên tên là kiên mật vô năng hoại hay thành tựu các núi luân vi lớn nhỏ và núi kim cang có phong luân khởi lên tên là thắng cao hay thành tựu núi chúa tu di có phong luân khởi lên tên là bất động hay thành tựu mười núi chúa lớn những gì là mười đó là núi khư đà la núi tiên nhân núi phục ma núi đại phục ma núi trì song núi ni dân đà la núi mục chân lân đà núi ma ha mục chân lân đà núi hương núi tuyết